Quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 2 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau. Sau cuộc chạm trán với Anh ở Biển Đen, Nga tiếp tục đụng độ và rượt đuổi tàu chiến Hà Lan và Ý. Theo đó, Bộ Ngoại giao Nga chỉ trích Mỹ và NATO đang muốn Biển Đen thành chiến trường và dường như Nga cũng chẳng ngại phải đối đầu. Ở chiều ngược lại, Mỹ và Vương quốc Anh cùng nhau tố cáo quân đội Nga thực hiện cuộc tấn công vào hệ thống an ninh quốc gia trên diện rộng. Các thông tin nổi bật khác. Tổng thống Philippines đấu khẩu với siêu sao quyền Anh Manny Pacquiao vì bị cho là thân thiết với Trung Quốc. Trong khi đó, Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong-un bày tỏ muốn tăng cường hợp tác chiến lược với Trung Quốc. Còn Mỹ thì thúc đẩy Liên Hiệp Quốc điều tra các cáo buộc vi phạm nhân quyền của Trung Quốc về Tân Cương, Tây Tạng và Hồng Kông. Liên quan đến vấn đề nhân quyền, trong kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Công quyền Trung Quốc, nhiều người Pháp đã kêu gọi lên án tội ác diệt chủng với người Duy Ngô Nhĩ. Cùng lúc đó, Hồng Kông cũng bắt giam 19 người trong một cuộc tấn công vào lực lượng cảnh sát để phản đối sự áp đặt của chính quyền. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Mời quý vị đến với phần chi tiết. Biển Đen gần đây liên tục dậy sóng với nhiều cuộc xung đột rượt đuổi nhau giữa Nga và các nước. Mới đây, Bộ Ngoại giao Nga đã chỉ trích Mỹ và các nước NATO đang biến Biển Đen thành khu vực đối đầu, đồng thời cho rằng các hoạt động gần đây của Hải quân Hà Lan trong khu vực này là một hành động khiêu khích nguy hiểm. Cụ thể, trong cuộc họp ngày 1 tháng 7, thư ký báo chí Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova nói rằng, từ một khu vực hợp tác được thiết lập trước đó, Biển Đen liên tục bị Washington và các đồng minh biến thành khu vực đối đầu quân sự. Điều này được thực hiện có chủ ý để thiết lập một khu vực khác trên thế giới dưới sự dẫn dắt của Mỹ. Bà Maria nói thêm rằng, Nga chưa bao giờ vi phạm quyền tự do hàng hải trong vụ việc xảy ra với tàu Everson của Hà Lan. Được biết, trong ngày 24 tháng 6 vừa qua, tàu khu trục Everson của Hà Lan vốn đang ở vùng biển không có tranh chấp, nhưng lại đổi hướng và di chuyển về phía eo biển Kerch. Lập tức, Nga đã điều một máy bay chiến đấu Su-30 và một máy bay ném bom Su-24 để ngăn chặn tàu của Hà Lan xâm nhập bất hợp pháp vào lãnh hải của mình. Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Hà Lan cho rằng máy bay chiến đấu của Nga đã gây ra tình huống nguy hiểm gần tàu Everson của họ ở Biển Đen. Trước đó một ngày, phía Nga cho rằng tàu hộ vệ HMS Defender của Anh đã đi vào lãnh hải của họ, khiến Hải quân Nga phải nổ súng bắn cảnh cáo. Tuy nhiên, phía Anh phủ nhận hoàn toàn các vụ nổ súng, mặc dù cơ quan an ninh của Nga đã công bố video ghi lại cuộc chạm trán. Tổng thống Nga Vladimir Putin đã gọi vụ việc này là một sự khiêu khích. Thư ký báo chí Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova nói rằng Hà Lan đã phối hợp cùng với Anh và khối NATO để liên tục thách thức họ ở Biển Đen, cho rằng đây là một hành động khiêu khích có chủ ý. Cùng ngày với việc chỉ trích của Bộ Ngoại giao Nga, Bộ Quốc phòng Ý xác nhận khinh hạm Virginio Fasa CGN của nước này đang tham gia cuộc tập trận ở Syria diễn ra ở Biển Đen và các tàu chiến của Nga đã theo dõi con tàu khi nó đi vào vùng biển. Bộ cho biết tàu tham gia các cuộc tập trận như một phần của hoạt động thường lệ. Ở chiều ngược lại, các quan chức an ninh quốc gia Mỹ và Anh cũng tố cáo quân đội Nga đã thực hiện một chiến dịch xâm nhập mật khẩu của những người được tuyển dụng vào các công việc nhạy cảm trong nhiều tháng qua tại hàng trăm tổ chức trên toàn cầu, bao gồm các cơ quan chính phủ và quân đội Mỹ và châu Âu. Các quan chức cho biết vào hôm 1 tháng 7, các tin tặc của quân đội Nga đã nỗ lực xâm nhập vào các đảng phái chính trị, văn phòng chính phủ, nhà thầu quốc phòng, công ty năng lượng, tổ chức tư vấn, công ty luật, phần trong nỗ lực lớn hơn của cơ quan tình báo quân đội Nga nhằm thu thập thông tin nhạy cảm. Một ví dụ nổi bật về chiến dịch đã được tiết lộ vào tháng 9 năm ngoái khi Microsoft cho biết họ đã phát hiện thấy các cuộc tấn công vào mật khẩu của hàng chục nghìn tài khoản tại khoảng 200 tổ chức. Nhiều tổ chức liên quan đến các cuộc bầu cử ở Hoa Kỳ và Vương quốc Anh. Vào thời điểm đó, Microsoft đã cảnh báo rằng các cuộc tấn công này là một mối đe dọa an ninh tiềm ẩn cho cuộc bầu cử năm 2020. Tuy nhiên, một cựu quan chức Hoa Kỳ nói với CNN hôm thứ Năm rằng chiến dịch rộng lớn hơn lần này không liên quan đến các cuộc bầu cử. Người này cho biết các đặc vụ Nga đã tìm cách giành quyền kiểm soát các tài khoản bằng cách liên tục thử các tổ hợp mật khẩu cho đến khi đạt được quyền truy cập. Những kẻ tấn công cũng cố gắng che giấu khởi điểm phát của các cuộc tấn công thông qua mạng ảo và định tuyến chúng thông qua các dịch vụ ẩn danh như phần mềm Tor. Sau khi những kẻ tấn công giành được quyền truy cập vào các mạng nạn nhân, chúng sẽ tìm cách sử dụng các lỗi phần mềm đã được công khai để xâm nhập vào các tài khoản có quyền truy cập cấp cao và đánh cắp email và dữ liệu khác. Rob Joyce, giám đốc an ninh mạng của NSA khuyên rằng để bảo vệ thông tin, các tổ chức nên thiết lập mật khẩu mạnh, sử dụng xác thực đa yếu tố để chặn tất cả lưu lượng truy cập Internet đến từ Tor và các dịch vụ VPN thương mại. Cuộc hỗn chiến dữ dội giữa Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte và siêu sao quyền Anh Manny Pacquiao đã nổ ra vào hôm thứ Năm ngày 1 tháng 7. Ông Duterte đã đáp trả một cách giận dữ khi siêu sao quyền Anh chỉ trích việc tham nhũng trong chính phủ.
Khi bạn là một nhà vô địch trong quyền Anh, điều đó không có nghĩa bạn là một nhà vô địch trong chính trị. Gần đây, võ sĩ quyền Anh Manny Pacquiao đã chỉ trích nạn tham nhũng trong chính phủ Philippines và công kích những chính sách của Tổng thống Duterte mà ông cho rằng để xoa dịu Trung Quốc. Theo đó, ông Duterte đã hỏi tại sao ông Pacquiao bây giờ mới lên tiếng về vấn đề tham nhũng, trong khi ông đã nắm quyền một thời gian dài. Ông Duterte cho rằng võ sĩ quyền Anh này chỉ nêu vấn đề này vì lợi ích chính trị. Bởi ông Manny Pacquiao được xem là người có thể kế nhiệm khi nhiệm kỳ 6 năm của ông Duterte kết thúc vào tháng 6 năm 2022. Nhưng vẫn chưa rõ liệu ông có kế hoạch tranh cử tổng thống vào năm tới hay không. Ngoài ra, Tổng thống Duterte còn thách thức võ sĩ Pacquiao hãy tìm chứng cứ cho những cáo buộc tham nhũng mà bạn đang đề cập, đừng đi đâu cả. Được biết, ông Pacquiao đang chuẩn bị rời khỏi Philippines trong tháng này để chuẩn bị cho cuộc chiến WBC và PAF vào tháng tới. Sau khi chỉ trích sự vắng mặt của ông Pacquiao ở Thượng viện, ông Duterte nói, bạn thật tồi tệ, bạn đã đề cập đến việc này thì hãy bắt đầu điều tra đi. Đồng thời, ông Duterte còn ám chỉ rằng ông sẵn sàng tranh cử vị trí cao thứ 2 vào năm tới. Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã gửi điện chúc mừng đến Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhân kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc CPC. Trong đó, ông Kim bày tỏ ý định tăng cường quan hệ chiến lược giữa hai nước, theo thông tin từ thông tấn xã Triều Tiên KCNA đưa tin vào hôm 1 tháng 7. Trong thông điệp gửi đến ông Tập, ông Kim cho rằng sẽ nâng cao tình hữu nghị giữa hai nước lên một điểm chiến lược mới. Ông đánh giá cao những nỗ lực của Bắc Kinh trong việc xây dựng chủ nghĩa xã hội, xóa đói giảm nghèo, đối mặt thành công với cuộc khủng hoảng y tế và tạo dựng một hình ảnh đất nước mạnh mẽ trong mắt quốc tế. Ông Kim nhấn mạnh thêm rằng Triều Tiên ủng hộ Trung Quốc trong việc đẩy nhanh xây dựng xã hội chủ nghĩa, bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của đất nước và gìn giữ hòa bình toàn cầu. Ngoài gửi điện chúc mừng, ông Kim còn gửi một lẵng hoa tới ông Tập. Ở một diễn biến khác, hàng chục người biểu tình đã đến trước văn phòng Bộ Ngoại giao Pháp ở Paris để kêu gọi chính phủ thừa nhận tội ác diệt chủng đã gây ra đối với người Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương. Cuộc biểu tình do một tập thể người Duy Ngô Nhĩ Tây Tạng và các cộng đồng khác tổ chức trong khi Trung Quốc diễn ra lễ kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng quyền. Những người biểu tình đã hóa trang thành các sĩ quan, binh lính, cảnh sát và người Duy Ngô Nhĩ để tái hiện hành động đàn áp. Bà Dina Rehen, Chủ tịch Viện Uyghur châu Âu, người có gia đình sống ở Tân Cương nói rằng Pháp nên thừa nhận tội ác diệt chủng của người Duy Ngô Nhĩ. Các thành viên của Quốc hội Pháp cũng đã có mặt tại cuộc biểu tình, với một số ý kiến cho rằng Pháp nên sử dụng vị thế quốc gia của mình để tố cáo những tội ác đã gây ra đối với cộng đồng người Duy Ngô Nhĩ ở vùng Tân Cương. Cùng lúc đó, thì một cơ quan Quốc hội Mỹ cũng vào hôm qua 1 tháng 7 đã thúc đẩy Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres hành động theo khuyến nghị của các giám sát viên và điều tra cáo buộc vi phạm nhân quyền của Trung Quốc. Thượng nghị sĩ Jeff Merkley của bang Oregon và Chủ tịch của Quốc hội hành pháp Ủy ban về Trung Quốc CECC, ông James McGovern, đã yêu cầu Tổng thư ký Liên Hợp Quốc có các biện pháp kịp thời để giám sát và đánh giá chặt chẽ hành vi của Trung Quốc. Cụ thể, hai nhà lập pháp này nói rằng luật an ninh quốc gia do Bắc Kinh áp đặt lên Hồng Kông đã dẫn đến sự suy thoái nhanh chóng các quyền tự do cơ bản ở đặc khu này. Tương tự, tình trạng vi phạm nhân quyền trên khắp Trung Quốc như Tân Cương và Tây Tạng vẫn chưa giảm bớt. Họ cho rằng Trung Quốc đã phá vỡ giao thức bằng cách không cho phép các cơ quan đại diện độc lập điều tra các cáo buộc lạm dụng. Liên quan đến Hồng Kông, thì trong ngày kỷ niệm 100 năm ngày thành lập Đảng Cộng quyền Trung Quốc, theo Nikkei Asia, đã có 19 người bị bắt trong một cuộc tấn công vào cảnh sát Hồng Kông. Ngày 1 tháng 7 còn là ngày nghỉ lễ ở Hồng Kông từ năm 1997 để đánh dấu sự bàn giao chủ quyền từ Anh cho Trung Quốc. Nhưng đây cũng là một ngày người dân thành phố này xuống đường phản đối nhiều vấn đề. Cuộc biểu tình đáng chú ý nhất xảy ra vào năm 2003 khi 500.000 người lên tiếng phản đối nỗ lực đầu tiên của chính quyền. Sau đó, chính phủ đã tạm dừng kế hoạch và đến năm 2020, luật an ninh quốc gia thành công thiết lập ở Hồng Kông. Ngày 1 tháng 7 năm nay, với lý do đại dịch, cảnh sát đã ngăn cấm tụ tập đông người để ngăn chặn các cuộc biểu tình, mặc dù chỉ có 3 trường hợp coronavirus ở địa phương được phát hiện trong 28 ngày qua. Ngoài ra, cảnh sát Hồng Kông còn phong tỏa công viên Victoria, nơi khởi nguồn của tất cả các cuộc biểu tình trước đây. Vào khoảng 9 giờ tối theo giờ địa phương, cảnh sát cho biết một sĩ quan đã bị một người đàn ông ở gần công viên tấn công. Cả hai đều bị thương, trong khi truyền thông địa phương đưa tin rằng kẻ tấn công đã chết ngay tại bệnh viện trong lúc nửa đêm. Cảnh sát cũng đã bắt ít nhất là 19 người có hành vi trái pháp luật. Kể từ khi luật an ninh quốc gia được Bắc Kinh áp đặt vào ngày 30 tháng 6 năm 2020, không gian để người Hồng Kông bày tỏ quan điểm của họ cũng nhanh chóng bị thu hẹp. Theo cảnh sát, 117 người có độ tuổi từ 15 đến 79 tuổi đã bị bắt theo luật an ninh quốc gia tính đến ngày 27 tháng 6 năm nay. Chính quyền Hồng Kông cũng đã sử dụng nhiều công cụ cưỡng chế khác để cai trị các phong trào và nhà hoạt động ủng hộ dân chủ. Điển hình mới đây nhất là việc bắt giữ chủ sở hữu và các giám đốc điều hành của tờ báo Apple Daily, khiến cho tờ báo ủng hộ dân chủ đã hoạt động 26 năm buộc phải đóng cửa. Các nhà lãnh đạo nơi đây cho rằng xã hội Hồng Kông đã thay đổi từ hỗn loạn sang trật tự.
Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Rất cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.